các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc áo hoa tulip như thế này nhé. Nguyên liệu để mình sử dụng cho chiếc áo này đó là mình dùng sợi cotton Việt Nam 1mm nhé, với 3 màu cơ bản như thế này. Các bạn có thể thay đổi cái phối màu thì tùy ý ạ. Kim móc mình dùng là kim 2.0 ạ, kéo và kim khâu nha. Mình sẽ móc cái phần đầu tiên là cái phần thân áo á, thì các bạn sẽ bắt đầu với giúp mình là 40 mũi bính nhá. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc tiếp cho đến khi mình được 40 mũi bính. Nếu mà các bạn muốn phần cái chiều dài áo ấy nó dài hơn, muốn áo dài hơn ý, thì các bạn sẽ tăng cái kích thước ở đây giúp mình nhá, tăng số mũi bính khi bắt đầu này, bởi vì cái phần này nó sẽ là phần chiều dài của áo á. Vào hàng đầu tiên thì các bạn sẽ móc là 40 mũi kép vào 40 cái mũi bính này nhá. Thì đầu tiên này các bạn, lúc đấy mình chưa tính thì các bạn móc thêm giúp mình là 2 mũi bính nữa. 2 mũi bính này mình để chuyển hàng thôi, các bạn không tính mũi. Thì từ đây các bạn sẽ móc thêm một mũi, các bạn sẽ móc một mũi kép bắt đầu từ cái mũi bính thứ 3 từ kim móc này. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng nhé. Tiếp đến thì móc từ hàng thứ hai nhé, cái từ hàng thứ hai trở đi ý, thì các bạn sẽ móc giống nhau, là các bạn cũng sẽ móc 40 mũi kép vào mỗi hàng cho đến khi nào mà mình đủ cái đủ cái vòng ngực áo nhé. Vòng ngực áo thì nó sẽ bằng vòng ngực thật của mình cộng với lại khoảng 2 cm để tạo cái độ thoải mái cho áo nhé. Ví dụ như là vòng ngực của các bạn, vòng 1 của các bạn ấy nó là 90 cm thì các bạn móc thành 92 nhá, để nó có cái sự thoải mái. Còn nếu mà bạn nào thích nó bó một chút thì các bạn cũng vẫn có thể là móc 90, thậm chí là có thể giảm xuống một chút nữa, bởi vì cái khi mà mình móc theo cái chiều này ấy, nó sẽ có độ co giãn. Thì các bạn có thể móc đến khi nào mình ướm vừa, mình cảm thấy thoải mái. Nhưng mà đừng nhỏ quá, đừng bị kéo căng cái phần móc quá nhé, bởi vì khi mà mình chui đầu vào áo ấy nó sẽ khó, bởi vì do là nó còn cái phần vai của mình nữa. Hàng thứ hai thì mình sẽ móc là 2 mũi bính này. Để bắt đầu hàng thì các bạn sẽ móc ngay từ mũi kép đầu tiên này luôn. Mình móc một kép, cứ mỗi một chân móc như thế thì các bạn sẽ móc một mũi kép. Chân móc này thì mình móc một kép này, móc cả hai chân, không có chân trước chân sau đâu nhá. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng. Mũi kép cuối thì mình sẽ móc vào chân mũi kép cuối như thế này ạ. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại giống như hàng thứ hai nhé. Mình móc 40 mũi kép, 2 mũi bính thì bắt đầu và 40 mũi kép cho mỗi hàng, đến khi nào đủ cái chiều dài tương ứng với cái vòng ngực áo nhé. Đến khi đủ kích thước thì cái hàng cuối cùng mình sẽ vừa móc và vừa nối để nó tạo thành cái vòng tròn nhé. Đầu tiên thì mình cũng sẽ đi 2 bính này. Các bạn sẽ móc mũi kép và mũi trượt kết hợp. Thì đầu tiên nhé, các bạn sẽ móc như thế này. Đến đây thì các bạn sẽ trượt sang cái chân móc bên này, rồi các bạn móc hết qua mũi tiếp theo tương tự. Cứ như vậy mình sẽ móc mũi kép kèm với mũi trượt, tương ứng từng mũi với từng mũi. cho đến khi hết hàng. Sau khi nối hết hàng thì mình sẽ được như thế này.
Để cho cái mặt này vào trong. Các bạn là phẳng nó ra ấy, thì nó sẽ mình dùng bàn lá hơi nước ấy, mình căng nó rồi là ra thì cái phần này nó cũng sẽ mỏng lại, nó không bị gồ quá nhiều lên đâu. Đây là cái mặt trước nhá. Tiếp đấy thì các bạn sẽ móc lên một bính này. Sau đó thì mình sẽ móc một hàng bo viền vòng quanh. Thì cái hàng bo viền này các bạn sẽ móc vào cái mũi kép hoặc 2 bính ở đầu á. Đây này. Mỗi một hàng tương ứng là 2 mũi đơn. Cứ một hàng thì các bạn cứ một hàng cái mũi ở đầu này các bạn sẽ móc vào khoảng trống và móc ra 2 mũi đơn nhé. Cứ như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt này và cái mũi đơn đầu tiên. Kết thúc hàng này kết thúc cái màu chỉ này tạm thời ở đây nhé. Mình sẽ lấy nó ra phía sau. Sau đấy thì mình sẽ móc sang một hàng màu xanh. Các bạn sẽ móc về cái phía mũi trước này. Mình lấy mũi, móc 3 mũi bính. Sau đó một kép vào tại cái chân đó. Mình không tính cái mũi này nhá. Đếm 1, 2. Móc vào chân thứ 3. Một kép, một bính và một kép. Nhá. Tương tự 1, 2 móc vào chân 3. Một kép, một bính, một kép vẫn vào chân này. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Móc đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ 2 mà khi mình bắt đầu cái hàng này nhé. Và mình cũng sẽ dừng cái phần chỉ xanh ở đây. Mình sẽ cho cái dây ra phía mặt trái. Sau đó thì mình sẽ sang phần chỉ màu hồng này để mình móc cái phần hoa nhé. Các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống một bính này, mình lấy mũi, móc 3 mũi bính, 2 mũi bính, mình xin lỗi, 2 mũi bính, sau đó móc mũi kép chập 4 ạ. 1 này, 2, 3, 4, chập 1, 2 bính. Sang khoảng trống tiếp theo, từ những khoảng trống tiếp theo thì mình sẽ móc là mũi kép chập 5 nhé. Ở mũi đầu do có cái 2 bính bắt đầu ấy, nên mình mới móc chập 4 thôi. Một, 2, 3, 4, 5, chập 1, 2 bính, 1, 2, 3, 4, 5. Cứ tương tự như vậy, các bạn sẽ móc mũi kép đơn chập 5 vào mỗi cái khoảng trống một bính này để mình tạo thành hình bông hoa như thế này nhé. Mình lặp lại thêm một lần nữa này. 1, 2, 3, 4, 5, chập 1, 2 bính. Tương tự như vậy, mình móc đến hết hàng ạ.
Đến hết hàng thì sau hai cái mũi bính này các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi chập đầu tiên này nhá. Thì mình sẽ kết thúc cái hàng này ở đây. Cái này thì mình sẽ vòng sang cái mũi bên cạnh này, mình lấy chỉ để cho nó không bị tòe cái đầu này ra. Tiếp đến thì mình sẽ quay lại cái phần chỉ màu vàng để các bạn móc một đường viền nữa nhé. Ở đây mình sẽ móc bắt đầu từ vị trí này. Các bạn sẽ tạo mũi bính một mũi này, sau đó móc hai mũi đơn vào cái khoảng trống này nhé. Cứ mỗi một cái khoảng trống hai bính này thì các bạn sẽ móc 3 mũi đơn giúp mình. 1 2 3. Tương tự 1 2 3. 1 2 và 3. Cứ tương tự như vậy để các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng. Và mình sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc cái hàng viền này ạ. Sau khi mà mình móc xong rồi nhá, đây ạ, thì các bạn sẽ móc đến dấu 4 cái vị trí này. Mình chia ra làm 4 phần bằng nhau nhá. Để làm một phần làm nách này, một phần bên này làm nách này, mặt trước mặt sau này. Mình chia bằng nhau. Mình sẽ bắt đầu từ bên này. Các bạn cũng sẽ lấy mũi móc 2 bính tương ứng với 1 mũi kép. Mình móc là 2 mũi kép vào 2 mũi tiếp này nhá. Xong một mũi nữa, đây nó vào chính giữa bên này. Thế là mình sẽ bắt đầu từ đỉnh hoa này sang đỉnh hoa này. Sau đó thì rất là đơn giản thôi, các bạn sẽ cứ móc hai mũi bính tương ứng với 1 mũi kép, các bạn quay đầu. Mình sẽ móc là 3 mũi kép vào 3 mũi kép. Mình móc luôn vào chân đầu tiên đây. 2 và 3. Cứ tương tự như vậy thì mình sẽ lại móc 2 bính, quay lại và móc 3 kép vào 3 chân kép. 1 2 3. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ cứ. Sau khi mà mình móc đủ rồi nhá, thì các bạn sẽ nối vào phía mặt lưng. Các bạn chú ý là mình để cho cái phần dây của mình nó không bị xoắn nhá. Trước khi móc đến đây thì mình sẽ đi lên 2 bính này. Các bạn sẽ nối tương tự như khi mà mình móc cái phần bên dưới này mình nối á, thì mình cũng sẽ móc cái mũi kép và mũi trượt cùng với nhau. Các bạn trượt sang phía đối diện này. Mình sẽ trượt bắt đầu từ mũi này. Hai, 3, thì mình sẽ móc để tạo thành cái đường viền luôn nhá. Các bạn móc một trượt sang cái mũi bên cạnh này, mình quay lại cái này.
Móc 2 mũi bính, các bạn móc tại cái vị trí này, mình móc tại cái chân này. Nó hơi, cái mũi đầu tiên nó hơi khó móc một chút do nó liên quan đến mũi trượt thôi. Móc 2 mũi bính, quên nhầm, 2 mũi kép ạ. Sau đó móc một trượt vào cái vị trí giữa của hàng này nhé. Sau đó lại móc 2 mũi bính. Các bạn móc tiếp 2 mũi kép vào cái tại cái chân mình vừa móc trượt này. Sau đó một trượt vào cái vị trí đầu hàng tiếp theo này. Rồi tiếp tục tương tự 2 bính, 2 kép. Một trượt sang đầu hàng tiếp. Cứ như vậy mình sẽ móc hết viền cái đường dây quai áo này. Khi đến cuối hàng rồi nhá thì mình sẽ chuyển sang để móc cái hàng cái phía bên còn lại. Sẽ luồn qua đây để móc chuột. Các bạn sẽ móc mũi trượt để mình di chuyển sang phía đối diện. Sau đó mình sẽ lại móc 2 mũi bính và móc tương tự. Hai mũi kép, một trượt vào cái đầu hàng này. Sau đó là 2 mũi bính, 2 kép, một chuột vào đầu hàng tới vào giữa. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc đến hết cái phần dây áo này. Và sau đó thì mình sẽ móc cái bên phía dây áo còn lại. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc áo rồi ạ. Rất là đơn giản đúng không ạ? Mình tăng size cũng cực kỳ dễ luôn. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trắng My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.